Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 21 là khung cảnh đang diễn ra tại Ly Châu Động Thiên, đó là trời đất tăm tối, xòe tay ra cũng không thể thấy rõ năm ngón giống như là hình ảnh nhật thực trăm năm cũng hiếm gặp. Trong lúc này thì tại nhà của Trần Bình An, các bạn có thấy hình như Ninh Diêu hơi bị bám chồng đúng không? Kiểu như Trần Bình An đi đâu thì nàng cũng đi theo đến đó. Mình đùa chút thôi, quay lại nội dung chính nào. Cầm cây châm ngọc mà Tề Tĩnh Xuân đã tặng cho Trần Bình An và trải qua xem xét kỹ lưỡng thì lại một lần nữa nàng khẳng định rằng cây châm này là một vật trang trí bình thường, không phải là vật thần kỳ như kiểu một động thiên thu nhỏ có thể mang theo bên người đâu. Quả thật là nàng không nói dối, chỉ có điều là với khả năng nhận biết của nàng hiện tại thì sự khẳng định mà nàng nói với Trần Bình An lại không phải là sự chính xác. Bởi vì cây châm ngọc này đúng là một động thiên cỡ nhỏ, ai cũng có thể vào trong đó sinh hoạt và tu luyện kéo dài đến cả trăm năm một cách bình thường. Điều này thì phải đến hơn 10 năm sau mới được Trần Bình An sử dụng đến. Cùng lúc đó thì tình hình ở bên ngoài hết sức cam go, pháp tướng của Tề Tĩnh Xuân cùng hai tay để bảo vệ và ngăn cách hoàn toàn Ly Châu Động Thiên đối với sự tác động của thiên kiếp cũng như mọi xung kích trong quá trình đấu pháp phát ra. Lần lượt tại bốn phương hướng đang bao vây lấy Tề Tĩnh Xuân là phương Tây, một tôn Phật Đà pháp tướng, thương xót mở lời khuyên bảo Tề Tĩnh Xuân không nên dễ dàng bỏ đi thân này. A Di Đà Phật. Phía đông là một tôn Nho gia pháp tướng, uy nghiêm lên tiếng, tuy cũng là giọng điệu khuyên nhủ giống vị Phật Đà kia, nhưng mà sự giả nhân giả nghĩa trong lời nói có thể nhận thấy được một cách rõ ràng. Còn về phương Nam và phương Bắc chính là hai tên thổ lỗ mũi trâu đến từ Bạch Ngọc Kinh của Thanh Minh Thiên Hạ. Hai kẻ này là Bàng Đỉnh và Khương Chiếu Ma. Lần vây công Tề Tĩnh Xuân này cũng chính là tên thổ lỗ mũi trâu này ra sức nhiều nhất, đánh hung ác nhất. Đồng thời thì Lục Trầm cũng đang nhìn chằm chằm nơi này. Đạo Nhị cũng tại Thanh Minh Thiên Hạ chuẩn bị sẵn sàng mở ra màn trời để trợ giúp đám đồ tử đồ tôn của hắn quay đánh Tề Tĩnh Xuân. Có thể coi những kẻ này chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến sự ngã xuống của Tề Tiên Sinh. Chính vì thế mà Trần Bình An có thành kiến vô cùng lớn đối với đạo gia, lại thêm là mục tiêu lớn nhất mà Trần Bình An nhắm đến khi luyện kiếm, đó là kiếm thuật của hắn chỉ cần có thể thắng một người là Đạo Nhị sư đấu mà thôi. Đến cuối cùng thì Tề Tiên Sinh chỉ dùng hai bản mệnh chữ là Tĩnh và Xuân để ngăn cản công kích, hoàn toàn không đánh trả chút nào. Hai tên đạo sĩ thối kia thì dùng đủ các loại thần thông thuật pháp công kích đến, liên tục không ngừng nghỉ cho đến khi cắt đứt toàn bộ tay chân pháp tướng của Tề Tĩnh Xuân. Đến lúc này rồi mà vị tiên sinh này vẫn dùng toàn bộ sức lực và tâm ý để bảo vệ Ly Châu Động Thiên, mặc cho pháp tướng của mình đã bị đánh đến rạn nứt như đồ sứ. Còn Trần Bình An vào lúc này đang ở trong tiểu trấn, lại giống như rơi vào trong mộng. Hắn chỉ lờ mờ nhận ra cảnh vật xung quanh, hình như là ở khu vực Lang Kiều. Ở phía trước giống như có bóng dáng của Tề Tiên Sinh đang đứng. Vậy là Trần Bình An sốt ruột chạy nhanh tới, hắn muốn hỏi ông xem tiểu trấn đang gặp chuyện gì mà tại sao khắp nơi toàn là tử khí, giống như mộ địa vào ban đêm vậy. Nhưng mà càng đến gần nơi Tề Tiên Sinh đang đứng thì càng thêm khó khăn nhấp bước, nhưng Trần Bình An vẫn tiếp tục kiên trì tiến đến. Bên tai hắn lúc này dường như liên tục có giọng nói vang lên, giống như có một giọng nói nỉ non của một nữ tử quyến rũ, mê hoặc nhân tâm. Nàng nói: "Quỳ xuống đi nào, quỳ xuống là sẽ có thể nhận được may mắn vô cùng." Về sau lại giống như có kẻ thét lớn, giọng nói uy nghiêm đầy trấn nhiếp: "Phàm phu tục tử, lập tức quỳ xuống." Lại có người bình thản giảng giải, giống như thầy giáo dạy học, khuyên hắn quỳ xuống để đổi lấy tương lai tu hành thuận lợi. Lại dường như có một giọng nói tang thương vang lên, cũng bảo hắn mau quỳ xuống để nhận lấy cơ duyên to lớn. Trần Bình An lại nhận ra có tiếng nói mà hắn cảm thấy giống như là của Dương Gia Gia. Ông không khuyên hắn quỳ xuống như những người khác mà lại bảo hắn tốt nhất hãy cố gắng đứng vững một nén nhang là có thể đạt được phúc phận lớn lao. Cùng lúc đó thì hắn cũng nghe được một giọng nói ấm áp, giống như là của Tề Tiên Sinh. Ông mang ý cười mà nói rằng: "Trần Bình An, nếu có thể thì hãy đứng thẳng người lên, đại đạo ngay tại dưới chân, hãy tiếp tục tiến lên xem có chuyện gì xảy ra, được không?" Còn trên thực tế thì tại cùng thời điểm này, ngay tại lớp học của tiểu trấn không còn bất cứ một tên học sinh nào, chỉ có một vị tiên sinh đang ngồi, không chỉ là hai bên tóc mai đã bạc mà là toàn bộ đầu tóc cũng đã thành tuyết trắng. Vị tiên sinh này đầy mặt là máu thì toàn thân bé bết, hồn phách của ông đã phá toái, so với một món đồ sứ bị ném mạnh xuống đất còn không bằng. Thế nhưng, vị tiên sinh này vẫn biểu hiện ra là sảng khoái vô cùng, ông nhắm mắt mà cười, thanh âm vang lên nói: "Thiên hạ có ta Tề Tĩnh Xuân, thiên hạ khoái chăng, ta cũng khoái chăng. Một năm này, tại Hạo Nhiên thiên hạ, mùa xuân kéo dài cực lâu, hạ đến cực trễ." Lời vừa dứt thì vị thánh nhân này cũng ngã xuống và bỏ mình. Như vậy là đã kết thúc tập 21 với sự ra đi của Tề Tĩnh Xuân. Rốt cuộc, những người vây đánh ông là ai? Người muốn ngăn cản Trần Bình An lại là ai? Động thiên trong cây châm cài tóc tóm lại có bí mật gì? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.